Andy cũng Hai bác bữa nay hai 6 tháng rồi. Dạ. gần 7 tháng rồi hả? Dạ. Gần 7 tháng rồi. Người đẹp. Hello, hello. Long time no see, phải không? But you'll be there when I let go. Bà sao English đâu rõ ra chứ. Bên từ này. Happy, I'm very happy. Em thích làm nhục anh lắm hả? Will you return before I drop? I'll freeze the sun to make you stop. I see you leave, I know I'll fall. Will you retrieve my wounded soul? Please stay, please pray, please stay, please say you will retrieve my wounded soul. Please stay.